Từ những hành trình xuyên vũ trụ tới những thế giới xa xôi vượt thời gian, phim khoa học viễn tưởng đã luôn đưa người xem du hành khỏi thực tại và giúp chúng ta phỏng đoán cuộc sống sau này. Nhiều dự báo về phát minh công nghệ trong phim đã trở thành sự thật. Thế còn dự đoán về thời trang thì sao? Trong vài phút tới, hãy cùng Chuyện Bỏng Ngô tìm hiểu xem trang phục trong phim viễn tưởng nói lên điều gì về cách điện ảnh nhìn nhận thế giới tương lai. Từ tác phẩm phim cầm Metropolis cho tới thập niên 60, thuở sơ khai của dòng phim viễn tưởng đã đặt ra lối mòn cho thời trang tương lai với những trang phục hào nhoáng, rườm rà, cùng chất vải lấp lánh hay phụ kiện kỳ quặc. You have a good memory, pretty. Thank you. Có thể nói vào thời điểm này, thể loại phim viễn tưởng mang một góc nhìn đầy lạc quan. Những trang phục phóng đại đến mức lố bịch này thể hiện niềm tin của người làm phim vào một viễn cảnh tương lai đầy hứa hẹn. Tuy nhiên, sau một thập niên 70 nhiều biến cố, xã hội phương Tây dần nhận ra giấc mộng đẹp ấy sẽ không thành, và bức tranh về thế giới ngày mai cũng dần chuyển sang một tông màu tối. Các nhà làm phim giờ tập trung hơn vào tương lai đang tới và xu hướng của thời trang viễn tưởng, vì vậy trở nên thực dụng và gần với thực tế hơn. Nổi bật nhất trong thời kỳ này là Blade Runner, với những trang phục và bối cảnh tăm tối nhưng tuyệt đẹp của Los Angeles năm 2019. Thiết kế phục trang vượt thời gian trong phim vừa tương lai vừa đương đại, bởi lẽ những chi tiết viễn tưởng trong trang phục đều có gốc rễ từ quá khứ, với nguồn cảm hứng từ một Hollywood phù hoa những năm 40, từ phim noir ly kỳ hay punk rock nổi loạn. Sự đột phá của Blade Runner đã mở đường cho hàng loạt những thành công liên tiếp của dòng phim viễn tưởng những năm 80, đánh dấu một thời kỳ mới cho thể loại này. Nhận được sự yêu mến từ khán giả, khoa học viễn tưởng tiếp tục chuyển mình trong những thập kỷ sau. Con người tương lai giờ ăn diện một cách đa dạng hơn, từ những bộ cánh cắt xẻ, trói lọi và táo bạo trong The Fifth Element, tới những trang phục chắp vá của thế giới hậu tận thế trong Snowpiercer hay Mad Max Fury Road. Tuy vậy, từ đầu thế kỷ 21, phong cách tối giản đã dần trở thành tiêu chuẩn mới của thời trang tương lai. Nó hình thành song song với sự thịnh hành của thẩm mỹ hãng Apple ngày nay. Đặc biệt ấn tượng, bộ phim Her của đạo diễn Spike Jonze đã đẩy thẩm mỹ này đi xa hơn theo một hướng mới lạ. Không cần sáng tạo thêm, các nhà thiết kế đã giản lược trang phục ngoài đời. Những tiểu tiết hiển nhiên như thắt lưng và cổ áo hầu như hoàn toàn vắng bóng. Quần con bò lại được thay thế bởi những chiếc quần cạp cao hoài cổ. Những khác biệt tưởng như không đáng kể này đã lập tức gợi lên hình ảnh của một thời kỳ khác, tinh tế đến mức người xem thấy vừa quen vừa lạ mà không hiểu tại sao. Rõ ràng là những người làm phim không phải tiên tri, nên bạn cứ yên tâm là trong tương lai không ai sẽ ăn mặc như trong Back to the Future đâu. Nhưng dù sao cũng không thể phủ nhận rằng thời trang là một công cụ cơ bản để xây dựng bối cảnh trong phim viễn tưởng, bởi trang phục là cách chúng ta nhận diện thời gian. Nhưng tuyệt vời nhất là khi thế giới hư cấu của điện ảnh nhìn nhận ra rằng mốt thời trang không như công nghệ, không nhất thiết luôn phải cải tiến. Chỉ khi trung hòa được thẩm mỹ tương lai với thời trang đương đại, những nhà làm phim mới có thể kéo thế giới viễn tưởng lại gần hơn với chúng ta.